nào sao bim bim mầm vô, và trước khi vô là tắt cái chết được rồi. Hoài mời nha, mời các bạn nha. Nó cũng như là bé béo á. Không ăn mà kia có trời khiêu đó mà không ăn vẫn kêu gì điện thoại, biết điện thoại đang quay mà mượn. Vào những năm 90 của thế kỷ 20, đại truyền hình Nhật Bản do Đạt Đường đã ghé nhầm vào một ngôi làng trong sa mạc và vô tình phát hiện ra một hiện tượng hiển kỳ. Ở đây, rất nhiều người dân sống thọ tới 100 tuổi, đàn ông 70, 80 tuổi vẫn có thể có con, thậm chí 90 tuổi vẫn đang đồng làm tuổi. Sau nhiều ngày tìm hiểu, đoàn làm phim đã phát hiện ra một điểm chung của các hộ gia đình trong làng, đó là Anh không à? một loại thú có tên là nhục thung dung, hay còn gọi là nhân sâm sa mạc. Mà các bạn nha, được á, đúng ngu à, đúng rồi. Nó sẽ có 17 thì làm mới ra chặn dần nha. Bye, I love you mọi người.